Vâng, xin chào mừng toàn thể quý khách hàng, quý trang trại đã đến với buổi hội thảo online do công ty cổ phần dưỡng xanh Việt Nam phối hợp cùng công ty Vitafor đến từ Vương quốc Bỉ tổ chức. Và buổi hội thảo online ngày hôm nay với chủ đề xử lý các bệnh trên vật nuôi bằng giải pháp dinh dưỡng. Lời đầu tiên cho phép tôi được gửi tới toàn thể quý trang trại, quý khách hàng lời chào, lời chúc và lời cảm ơn vì đã dành chút thời gian để tham gia buổi hội thảo trực tuyến. Tôi xin được giới thiệu các thành phần tham dự buổi hội thảo ngày hôm nay. Đến từ công ty cổ phần dưỡng xanh Việt Nam, xin được giới thiệu có tiến sĩ Bạch Quốc Thắng, tổng giám đốc công ty. Xin được giới thiệu Mr. Johan, giám đốc nhà máy Vitafor Bỉ. Xin được giới thiệu Mr. Giang, chuyên gia dinh dưỡng với hơn 38 năm kinh nghiệm trong sản xuất thức ăn chăn nuôi, là trưởng phòng nghiên cứu và phát triển sản phẩm của công ty Vitafor. Ngoài ra còn có thêm bộ phận kỹ thuật, phòng kỹ thuật của công ty cổ phần dưỡng xanh Việt Nam. Và để bắt đầu buổi hội thảo ngày hôm nay, sau đây tôi xin được kính mời tiến sĩ Bạch Quốc Thắng, tổng giám đốc công ty có đôi lời phát biểu. Vâng, xin được trân trọng kính mời anh Thắng. Vâng, trước hết xin trân trọng kính chào tất cả các quý đại lý và các quý trang trại đã
tham gia cái buổi hội thảo online ngày hôm nay. Công ty cổ phần dược phẩm xanh Việt Nam rất là vinh dự. Chúng tôi là một đối tác của công ty Vitafor, là một trong những công ty có cái công nghệ sản xuất các cái sản phẩm dinh dưỡng hàng đầu thế giới. Và chúng tôi cũng trong buổi ngày hôm nay thì chúng tôi cũng mời được những cái chuyên gia để mà chia sẻ và phổ biến cho các quý vị những cái kiến thức rất là mới về khả năng sử dụng các cái ứng dụng các cái sản phẩm dinh dưỡng để kiểm soát các cái bệnh nuôi cũng như là gia tăng cái năng suất trong chăn nuôi. Đó là một trong những cái mục tiêu rất là quan trọng trong cái thời điểm mà chúng ta cần phát triển cái chăn nuôi theo cái hướng công nghiệp hóa và hiện đại hóa. Thì sử dụng những sản phẩm tốt như vậy sẽ giúp cho chúng ta có thêm được năng suất và có thêm được cái thu nhập trong cái thời gian tới. Và để không mất thời gian của chúng ta thì sau đây chúng tôi cũng xin nhường lời lại cho các chuyên gia bên Vitafor. Kính thưa quý khách hàng, quý trang trại, với chủ đề xử lý các bệnh trên vật nuôi bằng giải pháp dinh dưỡng, hôm nay chúng tôi sẽ giúp quý khách hàng, quý trang trại có cái nhìn khái quát hơn về một số vấn đề thường gặp trong chăn nuôi, cũng như cung cấp thêm giải pháp mới trong phòng và xử lý các bệnh về đường hô hấp, các căn bệnh về dinh dưỡng mà gây ảnh hưởng trực tiếp tới lợi nhuận chăn nuôi của quý khách hàng. Trong quá trình hội thảo diễn ra, quý khách hàng có những thắc mắc, có những câu hỏi nào, xin mời comment ở phần phía dưới. Kết thúc bài giảng thì chuyên gia sẽ giải đáp từng câu hỏi của quý bà con, quý khách hàng. So we can start for your sharing today. So good afternoon to all of you also from my side. It's a pleasure for me to be invited to give a kind of online training. And today we will talk and give information about three of our liquid solutions: the Vita Essential Plus, the Vita Levo, and the Vita Foscal. We all know that there are a lot of respiratory diseases in chickens, several diseases like viruses, ELT, infectious laryngotracheitis, IB, infectious bronchitis, APV, the avian pneumovirus, then also a lot of bacteria, CRD, the chronic respiratory disease, coryza, ORT, which stands for Ornithobacterium rhinotracheale, what's in the name. There are also a lot of parasites like fungi, and they cause us all kind of dyspnea and lack of oxygenated blood. Dyspnea, that's, let's say, disease which is caused by a partial occlusion of the nasal passages with exudated and mucus secretion, so the birds have problems to breathe. Đầu tiên ấy, về cái vấn đề đầu tiên vào đặc biệt là ở Việt Nam trong cái thời điểm này, đó là đang trong thời điểm giao mùa, thời tiết bắt đầu cái nhiệt độ môi trường bắt đầu giảm xuống, và chúng ta nó sẽ gây đây là cái điều kiện lý tưởng để có thể để các cái con virus, vi khuẩn, mầm bệnh gây ra các bệnh hô hấp ở trên gà. Và chúng ta đều biết rằng là các cái mầm bệnh hô hấp ở trên gà ấy, có rất nhiều những cái nguyên nhân có thể gây ra các bệnh hô hấp ở trên gà. Đầu tiên mình có thể nói đến đó là các bệnh do virus như là ILT, như là IB, hoặc là hội chứng sưng phù đầu do APV virus, và do APV, hoặc là các cái bệnh do vi khuẩn mà chúng ta gặp rất là nhiều, đó là như là chúng ta hay gọi là hen khẹp do CRD, sưng phù đầu do coryza, hoặc là hen ngáp do ORT, cũng như là những cái nguyên nhân về ký sinh trùng như là nấm phổi cũng có thể gây ra cái hiện tượng là hen khẹp, viêm đường hô hấp ở trên gà. Và đặc biệt và điểm chung của những cái bệnh hô hấp này đó là chúng đều gây ra cái hiện tượng đó là khó thở. Đó là khó thở, vật nuôi khó thở và gặp cái hiện tượng đó là thiếu oxy trong máu. Vậy thì cái hiện tượng khó thở này là do đâu? Bản chất cái hiện tượng khó thở này là do con vật bị tắc một phần đường thở, tắc một phần cái hệ thống đường hô hấp bình thường của nó. Bình thường khi mà hệ thống đường hô hấp ấy, chúng ta có thể thấy là hệ thống thanh khí quản, hệ thống túi khí, hệ thống phổi và qua xoang mũi xoang miệng để trao đổi không khí với bên ngoài. Và khi mà bị những cái bệnh hô hấp này ấy, nó sẽ gây tắc một phần đường thở do dịch dỉ viêm, do dịch dỉ viêm, do tăng tiết chất nhầy mà chúng ta hay gọi là đờm, và do các cái cục bã đậu nó chèn ép lên cái đường thở của con gà và làm cho con gà có triệu chứng là khó thở. Another phenomenon is the bronchial catarrh. Catarrh, that's an inflammation of the mucous membranes. It causes mucus secretion and also fever.
The birds are coding, have problems to breathe, and they got in depression. On the two pictures on this slide, you see the bronchial catarrh, and finally it can lead to the death of because of dyspnea. Okay. Khi mà con vật nó bị tấn công bởi các cái virus, vi khuẩn, bởi các cái mầm bệnh mà lên đường hô hấp ấy ạ, thì nó sẽ gây ra cái hiện tượng đó là phản ứng viêm, mà ở đây chú ý lấy ví dụ đó là hiện tượng viêm kata ở trên tại cái đường khí quản. Và chúng ta đều biết là khi mà bị viêm ấy thì cơ thể nó sẽ kích hoạt cái phản ứng mà chúng ta đã nghe rất là nhiều, đó là cái phản ứng sưng nóng đỏ đau. Tại cái đường tại cái đường khí quản, tại những cái vị trí viêm này nó sẽ tăng tiết cái dịch nhầy, và làm như là giống như là chúng ta khi mà bị viêm họng ấy ạ, chúng ta khi đó là cái phản ứng viêm nó đang diễn ra tại đó, và làm cho cái họng của chúng ta rất là rát, rất là đau, và mình có cảm đấy là do nó kích ứng cái niêm mạc đường hô hấp và làm cho và tăng tiết dịch nhầy, và làm cho con vật có hiện tượng là ho. Và bởi vì tăng tiết dịch nhầy như vậy, làm tắc cái đường thở như đã chia sẻ, thì nó sẽ gây ra cái hiện tượng là khó thở. Và những cái nguyên nhân khi mà vật nuôi mà bị các cái bệnh hô hấp, thì một trong những cái nguyên nhân mà gây chết cấp ấy ạ, đó là hiện tượng vật nuôi chết do tắc đường thở. Đây chính là cái nguyên nhân mà làm cho con vật chết nhanh và chết cấp. To help the birds when they have problems like this, we have to give them an additive supplementation. Here you see the content of the Vita Essential Plus, the label, let's say, and it contains eucalyptus oil, menthol, oregano oil, thyme oil, and ascorbic acid. There's also some information about the dosage. Ok, và khi mà vật nuôi mà bị tắc đường thở như vậy, chết cho tắc đường thở, chết cấp ấy, thì chúng ta bắt buộc phải đưa những cái chất mà có đưa bằng những cái đường mà con vật có thể thu nhận nhanh nhất, và những cái chất mà giúp cho con vật nó dễ thở, như kiểu cấp cứu cho con vật ấy ạ. Và ở đây họ đưa ra cái giải pháp của họ đưa ra đó là sử dụng tinh dầu thảo dược, và sản phẩm của bên Vitafor ứng dụng trong cái trường hợp này đó là sản phẩm Vita Essential Plus. Thì trong sản phẩm này họ có bổ sung, thứ nhất về thảo dược thì họ có bổ sung 4 loại thảo dược khác nhau. Một là eucalyptus oil, tức là cái tinh dầu bạch đàn. Thứ hai đó là menthol, là cái hoạt chất ở trong tinh dầu bạc hà, và oregano oil và thyme oil. Thì oregano oil là nó là cái cây húng tây cay, hoặc là cái thyme oil là cái cây xạ hương ấy ạ. Thì ngoài 4 cái tinh dầu thảo dược này thì trong Vita Essential Plus thì họ có bổ sung thêm một cái thành phần khác, đó là cái ascorbic acid. How is the Vita Essential Plus working? We did some research on the literature. A lot of things are published already. And the first item is the synergy of herbal oils. Eucalyptus oil is an alternative to improve thermal comfort to chickens. And also it influences in a positive way the immune responses. The oil has positive effects in reducing thermal sensation in birds, and they give them a kind of freshness in the thermoregulatory sensors of the endocrine system. And in that way, they reduce the bad effects of heat on broilers. It has active molecules like menthol and 1.8-cineol, and they create a feeling of freshness to the birds. So it has an inhibition of inflammatory responses and also an antimicrobial effect. That's all research done in the last few years, let's say. Ok, phải nói đến đó là cái tinh dầu eucalyptus, tức là cái tinh dầu bạc hà. Và rất nhiều nghiên cứu đã chỉ ra rằng hoạt chất của cái tinh dầu bạch đàn này là cái 1.8-cineol ấy ạ. Nó có tác dụng là tạo ra cái cảm giác tươi mát, tạo ra cái cảm giác mà mát lạnh ở trên cái hệ thống đường hô hấp của gà. Lý do tại sao lại như vậy? Bởi vì cái 1.8-cineol này ạ, nó có tác động, đây là cái hoạt chất để có tác động lên một cái kênh, đó là thụ thể cảm giác nhiệt, và cụ thể ở đây đó là nó truyền tải cái cảm giác mát,
cái hoạt chất 1,8 cineon này nó có khả năng tác động lên thụ thể truyền tải cái cảm giác mát ở trên cái hệ thống niêm mạc đường hô hấp của gà. Chính vì vậy khi mà chúng ta bổ sung cái 1,8 cineon này, hay chúng ta nói tinh dầu bạch đàn đấy ạ, nó sẽ làm dịu cái đường hô hấp của con gà. Từ đó nó sẽ giúp cho là con gà nó giảm ho và giảm tiết dịch nhầy và giảm cái phản ứng viêm ở trên đường hô hấp. Thì ngoài cái 1,8 cineon ở trong tinh dầu bạch đàn này thì cái hoạt chất là menthol ấy, từ tinh dầu bạc hà nó cũng tương tự giống như là cái hoạt chất 1,8 cineon, tức là nó cũng có cái khả năng kích thích lên cái thụ thể truyền tải cảm giác mát ở trên cái niêm mạc đường hô hấp của con gà. Chính vì vậy nó làm cho con gà cảm giác rất là mát lạnh và làm dịu cái đường hô hấp. Và một cái tác dụng thứ hai của tinh dầu bạch đàn đó là nó có cái khả năng kháng khuẩn và kích thích đáp ứng miễn dịch rất là mạnh. The stimulation of the immune system occurs due to the anti-inflammatory effect, and also by stimulation of phagocytosis. Phagocytosis is a process by which certain living cells, phagocytes, ingest or engulf other cells. And this is caused by the 1.8 cineol in organism. Vâng ạ. Và một trong những cái tác dụng của cái hoạt chất 1,8 cineon từ tinh dầu bạch đàn này đó là cái tác dụng kích thích cái hệ thống miễn dịch. Thì cái việc kích thích hệ thống miễn dịch này đến từ đâu? Một là nó có thể ức chế cái phản ứng viêm, và thứ hai đó là ức chế cái quá trình kích thích cái quá trình thực bào của các đại thực bào. Chính vì vậy nó sẽ làm tăng cái đáp ứng miễn dịch và tăng cái tốc độ hồi phục, cái tốc độ ức chế vi khuẩn ở trên đường hô hấp. There's also menthol in the liquid just to improve the oxidative stability, performance, body temperature in cases of heat stress, and carcass and internal organ weights. Here you see that picture. It's a rather complex picture. It's to show how the active ingredients on the herbal oils, like menthol, are interfering to the receptors and giving the birds a cooling effect. The TRPM8 is influenced by menthol, and that stands for transient receptor potential melanostatin. Vâng ạ. Và ngoài cái khi mà họ bổ sung thêm cái tinh dầu bạc hà vào trong sản phẩm thì nó sẽ giúp, ngoài cái việc nó làm mát làm dịu đường hô hấp, thì nó có cái tinh dầu bạc hà nó còn có tác dụng là ngăn cản chống oxy hóa và nâng cao năng suất cũng như cải thiện cái nhiệt độ, cái cảm giác của vật nuôi. Và đây là cái cơ chế tại sao khi mà bổ sung thêm tinh dầu bạc hà và tinh dầu bạch đàn nó có khả năng là làm cho con gà cảm thấy mát lạnh và làm dịu đường hô hấp. Như các anh chị cô chú có thể nhìn thấy ở trên màn hình, đây là các cái kênh cái thụ thể truyền tải cảm giác nhiệt ở trên hệ thống niêm mạc đường hô hấp, và có thể nó ở trên cái niêm mạc da của mình nữa. Thì mỗi các kênh này sẽ được kích hoạt bởi những cái khoảng nhiệt độ khác nhau. Còn khi mà chúng ta bổ sung menthol và khi mà chúng ta bổ sung 1,8 cineol thì nó sẽ kích hoạt cái kênh này ạ. Nó sẽ kích thích vào cái kênh TRPM8 này. Đây là kênh truyền tải cảm giác mát. Nên là khi mà kích thích vào cái kênh này nó được kích hoạt, nó sẽ truyền tải cái cảm giác mát cho con gà và làm cho làm cho cái niêm mạc của cái đường hô hấp ấy, nó được dịu đi. Another oil which is included in the Vita Essential Plus is thyme oil, and this has an activity as alternative growth promoter with positive effects on the economics, like the FCL, the feed conversion rate, and the EPEI, that stands for European Performance Efficiency Index, and immune system responses in cases of infectious bursal diseases. It also has a kind of prebiotic-like effect, which we can compare to that of the moss, the mannan oligosaccharides.
The potential advantages of using oregano extracts is because it's improving the feed intake and it's reducing the feed conversion, and also increase the body weight gain. Also, oregano has an improvement on the intestinal microbiota and the ileovilus height of bolus, which means that the absorption of the nutrients is improved. And to maximize the overall productivity of poultry, oregano is used as, let's say, an alternative for antibiotics and drugs, and also because it has no side effects and it has no residues. Okay. Và ngoài cái tinh dầu bạch đàn và tinh dầu bạc hà thì trong sản phẩm Vita Essential Plus thì bên Vitafor cũng có bổ sung thêm 2 loại thảo dược nữa, đó là tinh dầu thyme, tức là tinh dầu xạ hương, và tinh dầu oregano. Thì cả 2 loại tinh dầu này đặc điểm của nó đó là nó có cái tính kháng khuẩn rất là cao và tác dụng kích thích cái lượng ăn vào, cũng như là cải thiện cái khả năng tăng trọng của gà rất là tốt. Ví dụ như ở đây người ta một cái thí nghiệm khi mà bổ sung cái tinh dầu xạ hương với tỷ lệ là 1 gram trên 1 cân thức ăn ấy, thì người ta thấy rằng thứ nhất nó có thể tăng cái đáp ứng miễn dịch đối với cái bệnh IBD, tức là cái bệnh Gumoro ở trên gà suốt từ 1 đến 28 ngày tuổi. Và thứ hai đó là nó cải thiện cái chỉ tiêu năng suất, ví dụ như là FCA, và một cái chỉ tiêu nữa đó là chỉ tiêu EPI, đó là một cái chỉ tiêu về chăn nuôi, đánh giá hiệu quả chăn nuôi của bên châu Âu. Và còn về oregano ấy, cái tinh dầu oregano này thì ngoài cái việc kháng khuẩn thì nó còn cho cái tác dụng rất là tốt về cái việc đảm bảo về cái cân bằng về cái hệ thống vi sinh đường ruột, bởi vì nó ức chế những cái con vi khuẩn có hại trong đường ruột, cũng như là làm tăng cái chiều cao vi lông nhung tại hồi tràng. Chính vì vậy mà cả 2 cái chất là tinh dầu xạ hương và tinh dầu oregano này đều được sử dụng như là một chất thay thế kháng sinh tự nhiên. Ở các nước châu Âu thì hiện tại đang được ứng dụng rất là nhiều bởi vì nó không gây tồn dư và cũng như là không có cái phản ứng phụ khi mà sử dụng. Here we have a kind of overview of the essential oils which are present in the Essential Plus and also their function. So it's a resume, let's say. Eucalyptus oil has a relaxing effect on the muscles of the respiratory system, and it also guarantees an appropriate ventilation of the air sac. Menthol has a relaxing antibacterial, secreting and especially cooling effect. It prevents infections, and also it relieves the throat irritation in cases of nasal congestion. So those both essential oils has a double effect: cooling, refreshing, relaxing, and antispasmodic in the system, and it reduces the cough. Okay. Để tổng kết một chút về cái sản phẩm Vita Essential Plus này thì như ông đã chia sẻ, thì ông Gian đã chia sẻ, thì trong sản phẩm Vita Essential Plus này có 4 loại tinh dầu khác nhau. Vậy thì 4 loại tinh dầu này có tác dụng tổng hợp như thế nào? Thứ nhất đó là tinh dầu bạch đàn và tinh dầu bạc hà. 2 cái loại tinh dầu này như đã chia sẻ thì nó đều có cái tác dụng là giảm kích ứng ở trên đường hô hấp, làm dịu đường hô hấp và làm cho cái đường hô hấp nó giãn ra, nó không bị co thắt, chống co thắt đấy ạ, và làm cho đảm bảo được làm cho cái con gà nó dễ thở hơn, nó dễ hô hấp hơn, và chính vì vậy nó đảm bảo cái việc lưu thông không khí đúng cách qua toàn bộ hệ thống hô hấp, và cũng như là cái tác dụng như là kháng khuẩn và chống kháng viêm, kích thích đáp ứng miễn dịch. Chính vì vậy khi mà bổ sung tinh dầu bạch đàn và tinh dầu bạc hà cùng một lúc, nó có làm tăng cái tác dụng, ở đây người ta gọi là tác dụng gấp đôi đó, làm tăng cái tác dụng về việc làm mát, giãn cơ, chống co thắt ở trên đường tiêu hóa, ở trên đường hô hấp. Chính vì vậy nó cho cái tác dụng là giảm ho, hen, khẹt và làm cho con vật dễ thở hơn. To other essential oils, oregano oil has a strong antibacterial activity. It works antifungal, and then also it has an anticoccidial effect. So we can conclude the health-promoting effects of oregano oil are proved. Then thyme oil has also strong antimicrobial properties. It minimizes the damages caused by oxidative stress, and it improves immunity. So the double effect of
two types of oils are antibacterial and antioxidant. Tiếp theo, ngoài hai cái tinh dầu có tác dụng giảm kích ứng, làm mát, làm dịu nhẹ đường hô hấp thì ở trong sản phẩm Essential Plus thì như đã chia sẻ thì có bổ sung thêm hai cái loại thảo dược có tính kháng khuẩn rất mạnh, đó là tinh dầu oregano và tinh dầu thyme, tức là tinh dầu xạ hương. Như cả hai cái loại tinh dầu này đều có cái tính kháng khuẩn rất mạnh và được sử dụng tại châu Âu, tại các quốc gia châu Âu như là chất để thay thế kháng sinh tự nhiên. Chính vì vậy nên khi bổ sung hai cái loại tinh dầu này vào trong cùng một sản phẩm, nó sẽ có cái tác dụng gấp đôi về việc là kháng khuẩn, tăng cường cái khả năng kháng khuẩn của cả sản phẩm và chống oxy hóa, chống những cái tác động có hại của các cái yếu tố oxy hóa lên vật nuôi. So those were the advantages of the essential oils. But using them in practice requires really a strong quality control, because we really have to work with stable and purified oils containing the very specific and essential components. We are giving a lot of attention to the control of incoming goods by high-tech analysis, by dedicated apparatus, for instance, the Agilent GC 78908. It's a gas chromatograph to analyze really the content of the essential components. Afterwards, we know oils are not water soluble, so there is a really specific emulsification process needed using special emulsifiers to give a stable solution and a stable liquid. And finally, in our lab, we also stability tests of the final products. Okay. Chia sẻ một chút về để sản xuất ra một cái sản phẩm mà thảo dược mà có chất lượng cao, có chất lượng đảm bảo chất lượng qua từng lô thì đó là một việc rất là khó khăn và phải có yêu cầu rất là cao về công nghệ sản xuất cũng như là công nghệ kiểm soát chất lượng. Bởi vì là khi mà một cái sản phẩm tinh dầu thảo dược ấy ạ, nó sẽ khác nhau ngay từ những cái lô nguyên liệu khác nhau thì cái hàm lượng hoạt chất ở trong từng cái lô đó nó đã khác nhau rồi. Chính vì vậy để sản xuất ra một cái loại tinh dầu mà ổn định và tinh khiết thì đó là cần ở trong cái công nghệ sản xuất của họ là phải cần rất là nhiều những cái yếu tố kiểm soát và cái công nghệ sản xuất đặc biệt. Thì ở đây thì ông Jan có chia sẻ rằng là để mà sản xuất ra được cái sản phẩm đầu ra sản phẩm là Vita Essential Plus thì họ có kiểm soát chặt chẽ bằng cái công nghệ phân tích. Tức là họ kiểm soát từ cái khâu đầu vào nguyên liệu, và họ làm sao để tất cả những cái nguyên liệu mà họ đưa vào họ phải kiểm tra từ những cái yếu tố vật lý và những cái yếu tố hóa học, đảm bảo được những cái yêu cầu mà họ đề ra thì mới được đưa vào để sản xuất, và họ kiểm soát từ khâu nguyên liệu đầu vào. Những cái loại tinh dầu thảo dược này thì đều là loại không tan trong nước. Chính vì vậy nếu như mà để sản xuất ra được một cái sản phẩm mà có cái khả năng tan trong nước là một này, mà phải tan tốt và không gây ra cái lợn cợn sau mà khi mà pha ấy thì họ phải sử dụng đến một cái công nghệ, đó là cái công nghệ nhũ hóa đặc biệt. Nó là cái công nghệ nhũ hóa đặc biệt và làm cho cái sản phẩm này có thể tan hoàn toàn ở trong nước. So here we have an overview of the advantages using Essential Plus. Vita Essential Plus, it stimulates the resistance against the respiratory disorders. It has an anti-inflammation, antimicrobial, and also an antifungal effect. Prevention and treatment of the heat stress effects are done by the Essential Plus. And finally, it improves the economics by improving and increasing the body weight gain. Sau đây thì là tổng kết về cái sản phẩm Vita Essential Plus này. Chúng ta có thể ứng dụng sản phẩm bổ sung Vita Essential Plus trong khi xử lý các cái bệnh hô hấp này, như là IB, như là ILT, như là Coriza, CRD. Thứ hai đó là xử lý các cái tác động của stress nhiệt và giảm phản ứng phụ sau khi làm các vaccine hô hấp, cũng như là chống stress khi ghép đàn, chuyển đàn, chống các phản ứng quá khích của vật nuôi khi ghép đàn, chuyển đàn. Now some information about how to use the product. For poultry, of course, it's 100 to 200 milliliters on 1,000 liters drinking water.
If water uptake would decrease a little bit, then we have to lower the concentration. Another way of application is by spraying, and then you have to use 200 milliliters on 10 liters of water. Ok, thì ông Yan cũng có chia sẻ một chút về cái cách sử dụng sản phẩm Vita Essential Plus này. Một là đường pha nước uống với liều là 1 đến 2 C trên 10 lít nước uống. Tuy nhiên là do sản phẩm là trong Vita Essential Plus ấy ạ, cái hàm lượng tinh dầu của nó rất là cao. Cái hàm lượng tinh dầu của nó rất là cao, cho nên nếu như chúng ta pha với liều lượng khuyến cáo mà thấy con vật có cái hiện tượng là giảm lượng nước thu nhận thì chúng ta có thể giảm cái liều pha này xuống ạ. Và tiếp theo, ngoài cái đường pha nước uống thì chuyên gia có khuyến cáo thêm một đường nữa, đó là chúng ta có thể bổ sung qua đường phun xương đối với liều là 200 C trên 10 lít nước ạ. Thì nó sẽ giúp đẩy nhanh cái tốc độ hồi phục con gà. Is used in the cases of what they call cage layer fatigue. What is cage layer fatigue? That's the equivalent of osteoporosis in chickens. It's a kind of disorder condition that primarily affects cage chickens that are at a high level of egg production. That's the name cage layer fatigue. And its cause is believed to be at least partially nutritional. Osteoporosis of cage layer fatigue and poor shell quality have one common cause. It is insufficient available calcium for the support of the bone metabolism or eggshell deposition. Because medullary bones reserves becomes depleted, the bird uses the cortical bone as source of calcium, and that give it weak legs. Và sau đây thì ông Yan sẽ chia sẻ về một cái bệnh tiếp theo ở trên gà, đó là hội chứng chuồng lồng ạ. Cái hội chứng này thường gặp chủ yếu ở trên gà đẻ siêu trứng, ạ. Và cái hiện tượng hội chứng chuồng lồng này nó sẽ đi kèm với cái gì ạ? Đó là đi kèm với hiện tượng là loãng xương yếu, và cái hiện tượng là giảm chất lượng vỏ trứng vỏ mỏng, là do cái quá thiếu nguyên nhân sâu xa của nó, đó là do cái hiện tượng là thiếu cái nguồn canxi khả dụng, tức là thiếu cái nguồn canxi để cho gà sử dụng trong quá trình hình thành vỏ trứng cũng như là chuyển hóa và phát triển xương. Đến lý do là bởi vì là cái nguồn lưu trữ canxi ở trong tủy xương của con gà đã bị cạn kiệt qua cái quá trình là sản xuất trứng thời gian dài, và gà bị thiếu cái canxi để sử dụng để phục vụ cho quá trình hình thành vỏ trứng. Here's some little bit information about the bone structure of poultry. You see a picture of the bones, the medullary bone, and also the cortical bone. The cortical bone is a structural bone which serves to keep the chicken right away. And the medullary bone is not structural but it's a source of calcium and minerals. We see the difference on the bone types with a first egg hen and the second weak hen. In the first egg hen, the cortical bone is still well formed, and the medullary bone has a little bit calcium in it. When the hens are 60 weeks and in food production, you see that the medullary bone, that the calcium source is very high in medullary bone, and that in the cortical bone it's also depleted from minerals, and that becomes the weak structure of that type of bone. Okay. Đây là cấu trúc của một cái đoạn xương. Thì chúng ta thấy rằng ở trong cái đoạn xương này thì nó sẽ có hai cái phần cấu trúc rất là quan trọng. Một là cái medullary bone này, tức là cái tủy xương. Đây chính là cái nguồn mà cortical bone này chúng ta nhìn thấy, đó là cái phần xương xương trắng bao quanh cái tủy xương ở bên ngoài. Và khi mà con vật nó đã huy động hết cái canxi từ trong cái tủy xương đỏ, là cái phần xương đỏ này, nó sẽ bắt đầu huy động đến cái phần canxi từ cái phần xương đặc
ở bên ngoài. Ở đây thì chú ý có lấy một cái ví dụ, đó là chúng ta có thể nhìn hình ảnh thấy rằng đây là hình ảnh phần tủy xương đỏ và phần xương đặc của cái con gà mà nó bắt đầu rơi trứng. Nó bắt đầu rơi trứng, bắt đầu vào giai đoạn đẻ. Và đây là hình ảnh của cái tủy xương và xương đặc của một con gà đã con gà đẻ 60 tuần tuổi rồi. Thì với con gà bắt đầu rơi trứng ấy, thì chúng ta có thể thấy phần tủy xương đây là cấu trúc phần tủy xương đỏ của nó. Đây là phần tủy đỏ của nó, và khi mà bắt đầu sản xuất trứng thì nó sẽ bắt đầu huy động canxi từ cái nguồn tủy đỏ này để phục vụ cho cái quá trình hình thành vỏ trứng. Và cái phần xương đặc của nó, phần xương trắng, phần xương đặc bao quanh bên ngoài, chúng ta có thể thấy là cái cấu trúc của nó lúc mà mới rơi trứng còn rất là dày. Tuy nhiên với con gà mà đã 60 tuần tuổi rồi ạ, thì chúng ta thấy rằng thứ nhất là về cái phần xương đặc ở bên ngoài, phần xương trắng ở bên ngoài, cái cấu trúc của nó rất là mỏng. Và kể cả cái tủy xương đỏ của nó nữa, mình có thể thấy là cái phần tủy đỏ của nó gần như là đã tiêu biến hết rồi. Tức là trong cái quá trình sản xuất trứng liên tục như thế, nó huy động lượng lớn canxi từ hai cái nguồn xương này. Và và đến khi mà những cái giai đoạn sau thì khi mà nó huy động hết cái nguồn canxi ở đây, cái nguồn canxi ở trong xương này bị cạn kiệt, thì nó sẽ dẫn đến cái tình trạng là loãng xương, xương yếu và giảm cái chất lượng vỏ trứng, nó sẽ bị giảm rất nhanh ở cho gà đẻ những giai đoạn sau ạ. Besides the fact that chickens are going through their legs, is that the eggshell becomes very, very thin. Eggshells primarily are made of calcium, of course, and the hen's body mobilizes 47% of its body calcium just to make an eggshell. When in full production, a commercial laying hen cannot obtain enough calcium from the diet to allow for daily egg production. So then it is absorbing the calcium from the medullary bones. And the hen, if that would not be possible, the hen would produce eggs with very thin and weak shells, which is commercial, not interesting, of course, because nobody wants to have such an egg. Okay. Đây là một số cái hình ảnh về cái hội chứng chuồng lồng này. Thì người ta còn đề cập đến một cái hiện tượng nữa, đó là giảm cái chất lượng vỏ trứng. Vỏ trứng rất là mỏng và dễ vỡ. Lý do tại sao lại như vậy? Bởi vì là vỏ trứng thì được hình thành chủ yếu là từ canxi, đúng không ạ? Thì cái này thì ai cũng biết rất là nhiều, nghe rất là nhiều rồi. Thì cái canxi mà để hình thành vỏ trứng này, nó không phải đến hoàn toàn 100% từ việc chúng ta cho ăn, chúng ta bổ sung canxi từ bên ngoài vào hàng ngày. Mà khi bắt đầu cái quá trình hình thành vỏ trứng thì một nguồn canxi đầu tiên con gà nó huy động, đó là huy động từ trong cái nguồn tủy xương, và sau đó nó sẽ tiếp tục huy động canxi từ trong thức ăn. Thì trong giai đoạn mà trên cái con gà đẻ siêu trứng nuôi nhốt lồng ấy, thì chúng ta biết rằng là cái tỷ lệ đẻ đỉnh, cái năng suất của nó rất là cao, và càng ngày cái khả năng hấp thu canxi từ trong thành ruột của con gà, nhất là trên con gà già ấy, nó sẽ càng kém. Chính vì vậy cái lượng canxi mà huy động từ tủy xương, hết tủy xương nó sẽ huy động sang phần xương đặc, nó sẽ tăng cao lên. Và ở đây người ta thấy rằng là nó có thể huy động đến 47% cái lượng canxi được dự trữ ở trong xương dùng cho quá trình hình thành vỏ trứng ạ. Và khi mà cái lượng lưu trữ canxi ở trong xương này hết đi rồi, cạn kiệt rồi, thì nó sẽ xảy ra cái hiện tượng là trứng vỏ mỏng, dễ vỡ, suy giảm chất lượng trứng và giảm loãng xương, yếu xương ở trên gà. So it's clearly that the layer cage fatigue has a negative impact or influence on your economics. It has an impact on egg quality, impact on liveability a little bit, a big impact on production, and the overall economic impact also is very high. Và ở đây người ta đã đo lường cái tác động của hội chứng chuồng lồng này trên một số các cái chỉ tiêu kinh tế trên gà đẻ. Thì cái hội chứng chuồng lồng này, thứ nhất nói về cái tỷ lệ sống, tỷ lệ hao hụt ấy ạ, cái tỷ lệ hao hụt thì nó không ảnh hưởng nhiều đến cái tỷ lệ sống của con gà. Tuy nhiên nó lại gây ảnh hưởng lớn nhất, thứ nhất là về cái chất lượng vỏ trứng, và thứ hai đó là tổng
tổng cả cái năng suất trứng ở trên gà, thì chính những cái yếu tố về kinh tế, thiệt hại nặng về kinh tế như vậy, thì người ta thấy rằng là mặc dù không gây ảnh hưởng nặng đến cái tỷ lệ về cái tỷ lệ chết, về cái khả năng sống sót của trên gà, nhưng chúng ta bắt buộc phải bổ sung, phải nghĩ ra những cái biện pháp để hạn chế và xử lý cái hội chứng chuồng lồng này, bởi vì nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cái chỉ tiêu, những cái lợi nhuận chăn nuôi của người nông dân. What are the causes of the layer cage fatigue? The hens, they have a good solution for the timely supply of calcium from eggshell formation. Problems arise, however, when too little calcium is obtained from the diet to support ongoing egg production. And this can happen in many ways. Or the calcium content of the ration is not increased soon enough when the chickens are beginning in the egg production. Second reason can be a heat wave or subclinical disease, which reduce feed consumption for a few days. And reducing feed consumption means also reducing the intake of calcium. All the hens also, they have a reduced ability to absorb calcium from the diet. And a dietary deficiency of phosphorus can prevent an adequate deposition of calcium into the medullary bone. Inadequate calcium supply creates a conflict between structural bone maintenance and eggshell formation. That's the reason why a lot of chickens can go through the legs. Vâng ạ, và nói về cái nguyên nhân gây ra cái hội chứng chuồng lồng này thì nó có rất là nhiều nguyên nhân. Ở đây thì cái nguyên nhân chủ yếu, cái nguyên nhân cốt lõi của gây ra cái hội chứng chuồng lồng này, đó là việc bổ sung thiếu canxi phosphor ở trong khẩu phần. Bởi vì là như chúng ta đã biết ạ, ở trên con gà đẻ thì cái nhu cầu canxi của nó theo từng giai đoạn là rất là khác nhau, từ khi mà chuyển chuồng hậu bị đến khi bắt đầu rơi trứng, đến vào cái giai đoạn sản xuất đẻ đỉnh cao và ổn định, cũng như là sau giai đoạn đẻ đỉnh, thì cái nhu cầu canxi là rất là khác nhau. Và việc nên là ứng với từng giai đoạn ấy ạ, thì người ta sẽ phải có mức bổ sung canxi phù hợp đối với từng giai đoạn đấy. Thì cái việc gây ra cái hội chứng chuồng lồng này nó sẽ đến từ nguyên nhân nào? Đó là không cung cấp đủ canxi trong khẩu phần để đáp ứng cái quá trình sản xuất trứng liên tục. Một là khi mà con gà nó bắt đầu rơi trứng ấy, nó bắt đầu vào cái giai đoạn đẻ thì lại không bổ sung đủ canxi, không tăng cái lượng canxi ở trong khẩu phần ăn, không tăng đủ nhanh để cho con gà bắt đầu sản xuất trứng. Và nguyên nhân thứ hai đó là đến từ stress nhiệt, đến từ nắng nóng hoặc bệnh tật. Thì cái stress nhiệt hoặc bệnh tật này, cái cơ chế tác động của nó là như thế nào? Thứ nhất đó là khi mà nắng nóng như vậy, khi là bệnh tật thì con gà nó sẽ giảm ăn. Thì chắc chắn là con gà nó sẽ giảm ăn, và chính bởi vì giảm ăn nên nó sẽ giảm cái lượng cái lượng thu nhận khoáng, thu nhận canxi, phosphor từ khẩu phần ăn, từ những cái chất bổ sung. Hoặc là khi mà chúng ta nuôi với cái mật độ nuôi quá đông á, thì sẽ có một số cá thể là khó có thể cạnh tranh được thức ăn với những cái cá thể khác. Thì cả hai cái yếu tố này nó đều làm cho giảm cái hấp thu khoáng từ cái nguồn bên ngoài, từ cái nguồn bổ sung bên ngoài cho vật nuôi. Và tiếp theo, nguyên nhân thứ ba đó là việc gà già, càng giai đoạn sau, nhưng cái khả năng hấp thu canxi qua thành ruột của gà vào các giai đoạn sau đấy thì nó lại bị giảm đi so với các cái giai đoạn trước đó. Chúng ta đều biết là cái cấu trúc canxi ở trong xương là canxi kết hợp với phosphor, và khi mà cung cấp không đủ canxi, con gà không có đủ canxi từ các cái nguồn bổ sung bên ngoài, nó sẽ gây ra cái việc xung đột giữa lấy canxi để hình thành vỏ trứng hay lấy canxi để bảo lưu vào trong cấu trúc xương. So, what are the signs and symptoms of the cage fatigue? First of all, there's a kind of paralysis. Birds become lame and are reluctant to stand in the cage. See that on the first picture. Also affected birds are found on the sides in the back of the cage.
At the time of initial paralysis, birds appear healthy and often have a shelled egg in the oviduct and an active ovary. That occurs from starvation or dehydration because the birds cannot reach for water or feed. And of course, the last sign and symptom is that the eggshells become very thin, as you see on the second picture. Vâng ạ, về cái biểu hiện khi mà gà mắc cái hội chứng chuồng lồng này thì dĩ nhiên rồi, bởi vì nó gây ra cái hiện tượng là loãng xương thì gà nó sẽ có biểu hiện là đi lại khó khăn trong cái việc đi lại và di chuyển, cũng như là đứng ở trong lồng, hoặc là nặng hơn thì nó có thể gây ra cái hiện tượng là liệt ở trên gà. Và gà mà khi mắc cái hội chứng này thường nó không di chuyển được, cho nên những con gà đó nó thường nằm ở phía sau, ở phía sau lồng, và vào thời điểm mà bắt đầu có xuất hiện triệu chứng ấy, thì trong con gà đấy nó vẫn rất là khỏe mạnh, và khi mà mổ khám thì người ta có thể thấy được cái trứng có vỏ ở trong ống dẫn trứng, và những con gà này chết bởi vì không tiếp nhận được, không tiếp cận được với thức ăn và nước uống. Và tất nhiên rồi, ngoài cái việc ảnh hưởng đến chất lượng xương thì nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cái chất lượng vỏ trứng, đó là gây ra cái hiện tượng là trứng vỏ mỏng và dễ vỡ. What is the treatment and the possible management to in cases of lay cage fatigue? Affected birds will recover if they are moved to the floor. A high incidence of cage lay fatigue can be prevented by ensuring the normal weight for age of pullets at sexual maturity, and by giving pullets a high calcium diet. And that means at least 4% calcium in the diet for, let's say, 7 days prior to the first egg laying. The diets must provide the whole way adequate quantities of calcium and phosphorus to prevent the deficiencies. And also a ready assimilable calcium and or calcium phosphate supplement is effective if started very soon after paralysis. Adding a vitamin and electrolyte supplement to drinking water is recommended if in any age birds suffering from this condition. Vâng ạ, và để phòng cái hiện tượng chuồng lồng này xảy ra thì chúng ta cần phải làm gì? Các biện pháp để phòng cái hội chứng chuồng lồng này. Thứ nhất đó là đối với gà hậu bị, chúng ta phải kiểm soát cái cân nặng của gà hậu bị trước khi mà lên đẻ, làm sao để nó có thể đạt được cái cân nặng tiêu chuẩn, phát triển thành thục về cân nặng, về khung xương, và cũng như về phát triển toàn diện về cân nặng và khung xương trước khi mà bắt đầu lên đẻ. Và thứ hai đó là bổ sung canxi. Chúng ta sẽ tăng cái hàm lượng canxi trong khẩu phần ăn tối thiểu là 4% canxi ít nhất là 7 ngày trước khi gà bắt đầu rơi trứng. Và thứ hai, khi mà cái con gà nó đã có biểu hiện rồi ạ, khi mà con gà nó đã có biểu hiện là yếu xương rồi thì chúng ta có thể cho những cái con gà có dấu hiệu bệnh này xuống nền chuồng để nó tăng cái tần suất vận động lên. Và ở đây ông Jan thì có chia sẻ rằng là bổ sung thêm canxi hoặc bổ sung thêm canxi phosphor sẽ hiệu quả nếu như mà chúng ta bổ sung sớm trước khi mà gà có dấu hiệu. Tức là sao ạ? Tức là chúng ta phải cách tốt nhất đó là chúng ta bổ sung thêm canxi và phosphor định kỳ để phòng, bởi vì là nếu như mà nó đã có cái dấu hiệu rồi thì để xử lý nó sẽ rất là khó, cho nên là chúng ta nên bổ sung canxi và phosphor thêm sớm cho gà để phòng thì sẽ tốt hơn. Và nên ngoài canxi phosphor bổ sung thêm thì chúng ta có thể bổ sung thêm vitamin và điện giải, những cái chất bổ trợ để nâng cao thể trạng cho gà. So, in case of lay cage fatigue, Vitafoscal is an excellent product. It's a supplementation of a lot of nutrients, like phosphorus and calcium, of course, but also choline chloride, magnesia, sodium, manganese, zinc, iron, and copper. Và để phòng cũng như là giải quyết cái hiện tượng hội chứng chuồng lồng này thì bên Vitafor có đưa ra công thức một cái sản phẩm đặc hiệu, đó là sản phẩm Vitafoscan. Và sản phẩm Vitafoscan này ngoài canxi, ngoài những cái khoáng khác như là magie, như là mangan, đồng, kẽm thì họ có bổ sung thêm phosphor.
họ có bổ sung thêm phosphor với hàm lượng là gần 10% ở trong sản phẩm, thì nó sẽ bổ sung ngoài những cái khoáng đa vi lượng khác thì nó sẽ bổ sung kèm thêm phosphor. So here's some explanation why we used those ingredients and nutrients in the Vitafoscal. You can see it's a very well balanced formulation. Phosphorus and calcium are it, of course, for obvious reasons. Magnesium is also important because the deficiency of magnesium results in a rapid decline in egg production, in hypomagnesia, and a withdrawal of magnesium from the bones. Egg size, shell white, and the magnesium content of yolk and shell are decreased in that cases. Manganese is also very important because a deficiency of manganese is one of the potential causes of parosis. So parosis, that's the typical twisted bones, and chondrodystrophy, that's a skeleton disorder, and also the production of thin-shelled eggs and poor hatchability in mature birds. Zinc also is very important because in young chicks, zinc is needed to have a normal growth. And zinc deficiency can lead to a shortening and thickening of the leg bones and enlargement of the hug joint. Zinc deficiency can also reduce egg production in laying hens. Copper also is important because the deficiency of copper leads to ataxia and to spastic paralysis. Ataxia is having problems with the movements of the poultry. Ok, và những cái chất bổ sung để giải quyết cái hiện tượng hội chứng chuồng lồng này, ở đây thì chuyên gia có nhấn mạnh rằng đầu tiên đó là phosphor và canxi là tất nhiên rồi, bởi vì đó là cái nguyên nhân chính gây ra cái hội chứng chuồng lồng này. Thì trong bổ sung gì thì bổ sung, chúng ta cũng phải bổ sung phosphor và canxi đầu tiên. Ngoài ra còn bổ sung thêm những cái khoáng đa vi lượng khác như là magie, như là mangan, kẽm và đồng. Thiếu mangan trong khẩu phần ấy ạ, thì nó là cái nguyên nhân gây ra cái hiện tượng là rụng lông, và chậm phát triển xương với khung xương, cũng như là gây ảnh hưởng trực tiếp đến cái chất lượng vỏ trứng. Tiếp theo đó là kẽm thì ở đây họ thấy rằng là cái kẽm này ạ, nó có tác động rất là lớn đối với cái việc việc phát triển cái khung xương một cách bình thường. Thiếu kẽm thì có thể làm cho cái xương của nó phát triển một cách dị dạng, ví dụ như những cái xương dài như là xương chân thì dày lên và ngắn đi, cũng như là các cái ổ khớp nó dị dạng và gây ra cái hiện tượng là mọc lông kẽm. Và thiếu đồng thì có thể làm cho con vật nó bị co cứng cơ và làm bị liệt, cũng như là con vật nó mất cái khả năng điều hòa cái chuyển động của cơ thể. So, what are the advantages of using Vitafoscal in cases of layer cage fatigue? It has a positive impact. You become healthier birds. There will be less mortality. The laying percentage is increasing. Feed conversion ratio improves. There is also an improved hatchability. The eggshell quality is improved, the hardness and the color becomes better, and also the skeleton and the bone quality of the birds will be better. There is some synergy with other products of our portfolio, with the Vertifor, 83E, the TF Gold, and the VitaVit Complex Plus. But that will be subject of the next online training. Để tổng kết thì sản phẩm Vitafoscal này nó sẽ giúp cho vật nuôi, thứ nhất là tăng cái tỷ lệ đẻ, tăng chất lượng vỏ trứng, cũng tăng chất lượng vỏ trứng và cái cải thiện cái tỷ lệ ấp nở ở trên đàn gà giống, và đặc biệt là nó giúp hoàn thiện khung xương và tăng cường cái chất lượng xương, phát triển xương một cách toàn diện và tốt nhất cho con gà. Và ở đây thì ông Jan thì có khuyến cáo thêm, đó là sản phẩm Vitafoscal này thì nó sẽ cho cái hiệu quả tốt hơn khi mà phối hợp với những cái sản phẩm khác cho con gà đẻ, ví dụ như là Vita 34, Vita AD3E hoặc là TF Gold. Satiety of energy intake, regardless of the source.
It mainly is observed in females with limited excesses, for instance, cage layers. It's a metabolic and/or nutritional disease, and it's characterized by obesity with an enlarged fatty liver that becomes soft and easily damaged. Below you see some pictures of fatty livers. Ok, tiếp theo thì ông Yan sẽ chia sẻ thêm về một cái hội chứng nữa, một cái hội chứng bệnh dinh dưỡng nữa, đó là hội chứng gan nhiễm mỡ xuất huyết. Thì cái hội chứng này ạ, cái nguyên nhân chủ yếu của nó liên quan đến cái trạng thái dư thừa năng lượng, tức là cái năng lượng đầu vào, cái thu nhận năng lượng nó lớn hơn cái mức năng lượng mà con vật cần dùng. Và cái hội chứng này thường xảy ra chủ yếu ở trên gà mái ít vận động, và ở đây người ta có nốt ra, có ghi chú luôn, đó là gây ra thường xảy ra trên gà đẻ nuôi chuồng lồng. Và đây là một cái căn bệnh liên quan đến chuyển hóa dinh dưỡng, và đặc biệt là chuyển hóa dinh dưỡng tại gan. Và cái triệu chứng, cái đặc trưng của nó đó là gây ra cái hiện tượng thừa cân, và gan thì nó là gan nhiễm mỡ, mềm và dễ vỡ. Ở đây mình có thể thấy một số cái hình ảnh về cái hiện tượng gan nhiễm mỡ và xuất huyết, có những cái ổ máu đông xuất huyết ở ngoài gan. What are the signs and symptoms of fatty liver? A pale comb and dandruff on the comb. Dandruff, that's a kind of fungal acne. Birds have difficulties with breathing. They have an enlarged abdomen, obesity, an abnormal increased body weight, sudden death, often a greenish diarrhea, and egg production will decrease, and also the quality of the shell will become worse. Về những cái triệu chứng mà chúng ta có thể quan sát được khi gà mắc cái hội chứng gan nhiễm mỡ xuất huyết này, thứ nhất đó là hiện tượng là mào nhợt nhạt, hai là gà khó thở, và bụng thì cái ổ bụng của gà nó to và căng ra, cũng như là hiện tượng là gà thừa cân, gà tăng cân rất là nhanh. Và một cái nữa là gây ra cái hiện tượng là chết đột ngột ở trên gà, chết đột ngột và không nhìn rõ được những cái triệu chứng bệnh tích điển hình, và gà gà phân xanh, cũng như là suy giảm về năng suất và chất lượng trứng. Năng suất trứng ở đây thì mình có là cái tỷ lệ đẻ. Về chất lượng trứng thì thứ nhất đó là cái kích thước trứng, và thứ hai đó là cái chất lượng của vỏ trứng thì nó sẽ mỏng đi. What are the possible causes of the fatty liver? It's a disorder in the balance between body weight and energy. When excess energy is available for fat synthesis by the liver over an extended period of time, obesity and increased fat infiltration of the liver occurs. It's especially a high energy density feeds or rations, especially with a lot of maize or wheat, are associated with the fatty liver syndrome. And cage layers have lower maintenance, so lower energy requirements, and they have more than the intention to deposit the fat into the liver. Another point that is causing the fatty liver syndrome is the hormone estrogen. It's associated with sexual maturity, and it stimulates the liver to store more fat for the future egg production, the egg yolk synthesis. So that means that fatty liver syndrome occurs more frequently in high producing birds, and also when birds become mature. Và nguyên nhân gây ra cái hội chứng gan nhiễm mỡ xuất huyết này là gì ạ? Bởi vì cái bản chất gây ra cái hiện tượng gan nhiễm mỡ xuất huyết này là do cái cân bằng, con gà nó bị mất cân bằng năng lượng, dư thừa cái nguồn năng lượng đầu vào tích tụ thành những cái mô mỡ, và làm cho con gà nó bị tăng cân, bị béo phì, và tăng cái mức độ tích tụ cái mô mỡ và axit béo tại gan. Và ở đây thì ông Yan cũng có nốt ra đó là ngô và lúa, đó là hai cái nguyên liệu mà có hàm lượng năng lượng. Lý do là bởi vì cái năng lượng cần để cái con gà nuôi chuồng lồng ấy ạ, nó ít vận động, nó không chịu nhiều những cái tác động stress
từ môi trường bên ngoài giống như là những cái loại giống vật nuôi khác, nên là cái mức năng lượng duy trì của cái con gà này nó thấp hơn. Và một cái nguyên nhân thứ hai đó là về cái hormone estrogen. Hormone estrogen này là một cái loại hormone sinh dục, thì nó có liên quan đến cái quá trình thành thục về tính. Thì khi mà sản sinh ra cái hormone estrogen này thì nó sẽ kích thích cái con gà, cái gan ấy, nó lưu trữ chất tổng hợp và lưu trữ nhiều chất béo hơn để đáp ứng cái nhu cầu là tạo lòng đỏ trứng hàng ngày. Và điều này cũng giải thích là tại sao cái con gà đẻ siêu trứng thường là có cái tỷ lệ mắc hội chứng gan nhiễm mỡ nhiều hơn. Lý do là trong cái quá trình mà con gà đang đẻ đỉnh, cái tỷ lệ đẻ của con gà nó rất là cao, cái tỷ lệ năng suất trứng của con gà rất là cao, thì cái buồng trứng của nó hoạt động liên tục thì nó cũng tiết ra nhiều estrogen hơn, nó làm tăng cái mức độ mà tổng hợp và lưu trữ chất béo tại gan. So here a nice overview about the possible causes. So a high metabolic energy intake via the ration, especially corn diets are not ideal for that reason. The energy source, fat versus starch. Fat bursts, of course, also have the tendency to create fatty liver. The cage system, because in cage system birds have less movement, so they are using less energy. Mycotoxins are a possible cause of creating a fatty liver. As explained, hormones, estrogens especially, and also a high temperature into the stable is influencing on a negative way the liver. Đây là một số những cái nguyên nhân mở đường có thể gây ra làm cho gà bị mắc cái hội chứng gan nhiễm mỡ này. Thứ nhất đó là khẩu phần ăn chứa nhiều cái nguyên liệu mà có cái hàm lượng năng lượng cao ấy, có cái mức năng lượng cao ở đây thì ví dụ như là khẩu phần ăn chứa nhiều ngô và những cái nguồn bổ sung năng lượng như là chất béo, bổ sung nhiều chất béo và tinh bột. Yếu tố thứ hai đó là hiện tượng gà béo, gà thừa cân và nuôi nhốt chuồng lồng. Với những cái con gà nuôi nhốt chuồng lồng ấy, thì nó ít vận động, ít tiêu hao năng lượng, cho nên là cái khả năng mà bị gan nhiễm mỡ của nó cũng cao hơn. Tiếp theo đó là những cái yếu tố như là độc tố nấm mốc và các cái hormone như estrogen, đặc biệt là cái nhiệt độ cao nó cũng là một trong những nguyên nhân làm tăng cái tỷ lệ mà gan nhiễm mỡ xuất huyết này. Và khi mà cái mức độ thu nhận năng lượng nó cao hơn là cái ngưỡng cái nhu cầu của con gà thì nó sẽ gây ra trong một thời gian dài thì nó sẽ gây ra cái hiện tượng là tích tụ mô mỡ ở trong gan. So now two pictures at the left, a normal liver, how it should be, and on the right, the fatty liver with large blood clots arising from the liver, and not also the excessive abdominal fat. Đây là cái hình ảnh mô tả của, thứ nhất là bên trái chúng ta có thể thấy đây là hình ảnh của một cái gan bình thường ạ. Một gan bình thường, và ở bên phải là hình ảnh của một con gà bị mắc hội chứng gan nhiễm mỡ. Đầu tiên chúng ta có thể thấy là cái hiện tượng là gan sưng và vàng. Gan sưng vàng và có những cái cục máu đông ở trong gan và ngoài gan, cũng như là trong cái ổ bụng của nó tích rất là nhiều mỡ thừa. Here a microscopic view of above a normal liver, and in figure 2 a microscopic view of a fatty liver. Look in figure 2 on the fat vacuoles, the white round spots, which are signs of depositing fat into the liver. Và đây là khi mà người ta cắt làm tiêu bản của cái gan, hai cái gan, một gan bình thường và một gan bị nhiễm mỡ để soi trên kính hiển vi, thì cô chú anh chị có thể thấy rằng là với những cái tế bào gan, cái mô bào gan bình thường ấy, thì mình có thể quan sát thấy là các cái tế bào gan ở dưới kính hiển vi. Tuy nhiên với các cái gan mà bị nhiễm mỡ thì những cái tế bào gan này nó bị căng phồng lên bởi các cái mô mỡ chèn ép ở trong tế bào hoặc là ở ngoài những cái khe kẽ giữa những cái tế bào gan ạ. Đấy là lý do làm sao khi mà bị gan nhiễm mỡ thì cái gan nó sẽ sưng căng lên rất là to.
So other causes that which we already saw a little bit is the mycotoxins, especially aflatoxins, which may contaminate the cereals, can induce liver lipid. Also, the use of rapeseed meal in a diet increase incidence of fatty liver because there is erythric acid and also other toxic metabolites which can affect the connective tissue into the liver. Also, heat stress is negative because fatty liver occurs especially during warm periods. Higher temperatures reduce energy requirements, leading to a more positive energy balance. Also, increased abdominal fat from energy excess can interfere with normal breathing and cooling, making these birds more prone to both heat stroke and liver rupture. Đây là hai cái nguyên nhân tiếp theo có thể gây ra cái hiện tượng là gan nhiễm mỡ xuất huyết này. Đó là một là mycotoxin, tức là những cái loại độc tố nấm mốc, mà đặc biệt ở trên gà đó là cái aflatoxin. Cái aflatoxin này cũng có thể tăng cái khả năng tích tụ chất béo tại gan và gây xuất huyết gan. Hoặc là ở đây thì ông Gian cũng có chia sẻ rằng là cái bột hạt cải sử dụng trong khẩu phần ăn thì cũng có khả năng tăng cái tỷ lệ gan nhiễm mỡ, là bởi vì trong đó nó có chứa cái hàm lượng một cái loại axit có khả năng làm tăng là một cái loại axit mà hoặc là những cái chất mà chuyển hóa trung gian có tính độc, thì nó làm giảm cái khả năng kết nối giữa các mô bào ở trong gan. Và tiếp theo đó là khi mà nắng nóng, khi mà con gà bị stress nhiệt do nắng nóng thì nó cái tỷ lệ bị hội chứng gan nhiễm mỡ này cũng cao hơn vừa là với bình thường, bởi vì là khi mà trong cái điều kiện nắng nóng nhiệt độ môi trường cao thì con vật nó sẽ hạn chế di chuyển, cái nhu cầu nên là cái nhu cầu năng lượng của nó bị giảm xuống và dẫn đến cái mất cân bằng năng lượng dương. Mất cân bằng năng lượng dương ở đây tức là khi mà cái nhu cầu, cái năng lượng đầu vào nó lớn hơn so với cái mức năng lượng tiêu chuẩn, cái mức năng lượng con vật cần để sử dụng để duy trì thì cái việc mà tăng cái mỡ bụng, tăng cân, tăng mỡ bụng thì nó có thể cản trở cái việc con gà hít thở, cản trở cái công việc con gà hít thở và những cái khả năng, những cái phản ứng của con gà để làm mát điều chỉnh lại cái nhiệt độ của cơ thể. Chính vì vậy mà con gà nó trong cái điều kiện là stress do nắng nóng thì nó sẽ nhạy cảm hơn. Cái hiện tượng gan nhiễm mỡ xuất huyết làm cho con gà dễ bị sốc nhiệt hơn và dễ bị vỡ gan hơn. What can we do to prevent the fatty liver syndrome? That's controlling the feed intake, because the main treatment for the condition is to reduce amount of energy that is consumed. So energy requirements are decreasing as production increases, which is normal. And limiting energy intake leads to changing feed management. And another fact that is observed is that mashed feed is preferred over pelleted feed in that cases, because mashed feed, the feed intake with mashed feed is a little bit lower than with pelleted feed. Also, stress has to be avoided. Particularly high temperature can influence the fat depositing in the liver, causes of heat stress. And it's very important to monitor the feed intake, body weight, mortality, flock informality, and post-mortem examinations. Và để kiểm soát để cho gà không nhiễm cái hội chứng gan nhiễm mỡ xuất huyết này thì đầu tiên đó là chúng ta phải kiểm soát từ cái lượng thức ăn thu nhận. Kiểm soát từ cái lượng thức ăn thu nhận là đến từ đâu? Thứ nhất là về chất lượng thức ăn, về chất lượng thức ăn và cái lượng ăn vào, lượng mà gà ăn vào thu nhận hàng ngày. Thì khi mà gà đã mắc hội chứng gan nhiễm mỡ rồi thì phương án đầu tiên đó là việc chúng ta giảm năng lượng ở trong khẩu phần ăn. Giảm năng lượng ở trong khẩu phần ăn thì bằng cách thì nó sẽ giúp giảm cái gánh nặng chuyển hóa tại gan. Thì ở đây thì ông Jan thì có khuyến cáo rằng là thức ăn nghiền cái thức ăn nghiền thì nó sẽ có hiệu quả, nó tốt hơn so với cái loại thức ăn ép viên. Thứ hai đó là stress, chúng ta phải hạn chế tất cả những cái yếu tố stress ở trên gà, và đặc biệt là cái stress nhiệt.
đặc biệt là cái stress nhiệt do nắng nóng. Và về phần quản lý chăm sóc thì để tránh cho gà có cái hiện tượng thừa cân, đặc biệt là trên con gà hậu bị và con gà đẻ giai đoạn sau, thì chúng ta phải kiểm soát rất là kỹ về cái khối lượng cơ thể trước khi con gà chuẩn bị lên đẻ, hoặc là và kiểm soát cái lượng ăn trong suốt cái giai đoạn mà gà khai thác trứng, cũng như là cái tỷ lệ chết những cái triệu chứng bên ngoài của gà, và định kỳ chúng ta kiểm tra sức khỏe qua triệu chứng bên ngoài và mục khám ạ. And then especially the lipotropic nutrients that are feed ingredients that promote a healthy liver and that helps to export the fat out of the liver. Known ingredients are with that action are methionine, choline, inositol, vitamin B12, biotin, L-tryptophan, carnitine, and selenium, because they are really essential for proper liver function and fat metabolism. Supplementation of these nutrients in the diet through the drinking water are used to treat the fatty liver syndrome. Vâng. Và khi mà gà đã bị gan nhiễm mỡ xuất huyết này thì chúng ta sẽ bắt buộc phải bổ sung một số cái chất đặc hiệu. Chúng ta sẽ không sử dụng được kháng sinh hoặc là những cái thuốc điều trị để xử lý và hồi phục năng suất của gà khi mà gà mắc bệnh này ạ. Chúng ta bắt buộc phải bổ sung một số chất đặc hiệu mà ở đây người ta gọi là cái chất lipotropic. Những cái chất lipotropic này là những cái hoạt chất mà có khả năng thúc đẩy các cái quá trình chuyển hóa các chất, đặc biệt là chất béo tại gan, cũng như là tăng cường vận chuyển chất béo, các cái mô mỡ này, các cái axit béo này ra khỏi gan ạ. Và những cái chất lipotropic này thì bao gồm gì? Bao gồm methionine, choline, vitamin B12, biotin, hoặc là ở đây có rất quan trọng đó là cái carnitine, selenium ạ. Thì tất cả những cái lipotropic này sẽ giúp cho cái quá trình chuyển hóa các cái chất, đặc biệt là chất béo, và vận chuyển chúng đi ra khỏi gan một cách đúng cách nhất. Thì bổ sung cái chất này qua những cái chất này ạ, bổ sung qua nước uống thì nó sẽ có cái tác dụng của nó, cái mức độ tác dụng của nó trong cái việc mà xử lý gan nhiễm mỡ rất là khác nhau. So why using the Vita Lever in case of fatty liver? Because you see a lot of ingredients with a lipotropic effect, sorbitol, choline chloride, methionine, carnitine, artichoke extract, and 3 types of vitamin B, the B1, B6, and B12. Okay. Và chính vì vậy để phòng và cũng như xử lý cái hiện tượng là gan nhiễm mỡ xuất huyết thì bên Vitafor có đưa ra một cái công thức, một cái sản phẩm đặc hiệu cho cái vấn đề này, đó là sản phẩm Vita Levo. Ông Gian có chia sẻ rằng là tại sao Vita Levo có thể xử lý được 3 cái loại hoạt chất khác nhau. Một là như đã chia sẻ đằng trước, đó là những cái hoạt chất có tính những cái hoạt chất lipotropic, tức là những cái hoạt chất có khả năng tăng cường chuyển hóa chất béo và tăng cường vận chuyển cái chất béo đó ra khỏi gan, đó là carnitine, đó là choline chloride. Thì đó là những cái hợp chất lipotropic họ bổ sung trong Vita Levo, và những chất có tác dụng vitamin B12, các cái vitamin nhóm B và sorbitol cái hàm lượng rất là cao, và bổ sung thêm thành phần thảo dược nữa. A little explanation about the choose of those ingredients. Sorbitol is really known by stimulating production of pancreatic and digestive enzymes, which help the fat to be digested. Methionine and choline are lipotropic agents to prevent or correct fat deposits in the liver. L-carnitine transports long-chain fatty acids into the mitochondria so they can be oxidized, burned, let's say, to produce energy. Then artichoke. A lot of studies has shown the therapeutic value that have plant extracts, such as artichoke, for his hepatoprotective properties. In the gastrointestinal tract, artichoke leaves works as a digestive and also by increasing the production and flow of bile and the regenerating effect of damaged liver cells. Vâng ạ, ở đây thì
Ông Yan có chia sẻ về những cái thành phần ở trong Vita Levo nó có tác dụng như thế nào lên gan. Thứ nhất là về sorbitol thì nó sẽ có tác dụng là kích thích bài tiết cái dịch tụy và các cái enzyme tiêu hóa, làm tăng cường cái khả năng tiêu hóa các cái chất tiêu hóa và chuyển hóa các cái chất dinh dưỡng. Thứ hai, về những cái hoạt chất mà lipotropic thì ở đây họ có bổ sung 3 loại lipotropic. Đầu tiên đó là cái methionine và choline, thì cả hai cái loại chất này đều có tác dụng là ngăn ngừa tích tụ những cái chất béo, những cái axit béo mô mỡ tại gan. Ngăn ngừa tích tụ ở đây nó sẽ ở là gì ạ? Thứ nhất là nó làm tăng cường cái khả năng chuyển hóa các cái chất béo đấy đi và đẩy cái chất béo đấy ra khỏi gan. Và cái mà để vận chuyển cái chất béo ra khỏi gan ở đây ạ, cũng là một hoạt chất lipotropic là cái L-carnitin. Cái L-carnitin này nó sẽ giúp vận chuyển các cái axit béo, những cái mô mỡ vào trong ti thể của các mô bào. Thì tại đó nó sẽ đốt cháy cái axit béo và các cái mô mỡ đấy để tạo năng lượng cho con vật. Và cuối cùng đó là họ bổ sung một cái thành phần khác nữa trong Vita Levo, đó là họ bổ sung cái atiso. Và cái atiso ở đây thì họ bổ sung chiết xuất từ lá của cây atiso, có các cái tác dụng là bảo vệ các cái tế bào gan, bảo vệ tế bào gan và tăng cường tiết mật, và cũng như là có tác dụng tái tạo các cái tế bào gan bị tổn thương. Okay. So how to use the Vita Levo? For a diuretic action, 1 milliliter per liter drinking water for 3 to 5 days. If there is a hepatic pathology, increase to 2 milliliters per liter of drinking water, also for 3 to 5 days. Vâng ạ, và cái cách để chúng ta sử dụng Vita Levo này thì thứ nhất đó là chúng ta sử dụng với mục đích phòng, thì chúng ta sẽ sử dụng với liều là 1 ml trên 1 lít nước và sử dụng tối thiểu từ 3 đến 5 ngày. Thứ hai, khi mà gan nó đã có cái biểu hiện là bị tổn thương, khi mà gan đã có cái biểu hiện bị tổn thương rồi, bị tác động rồi, thì chúng ta sẽ tăng liều sử dụng lên là từ 1 đến 2 tăng liều sử dụng lên đến 2 ml trên 1 lít nước, và cũng sử dụng ít nhất là từ trong 3 đến 5 ngày ạ. So the final conclusion, the same as we saw already with the other two liquid supplements. Giving a supplement via the drinking water is better because, you know, water consumption is 2 times as high as feed intake, and there's no change in premix formulation of final feed. Farmer can apply it itself easily. There's no additional investment required, and there's really an on-spot treatment when needed. Ok, thì cũng tương tự như sản phẩm Vita Fotcan thì và Vita Essential Plus thì Vita Levo cũng là sản phẩm dạng dung dịch tan hoàn toàn trong nước. Chính vì vậy khi mà bổ sung qua đường nước uống như vậy thì mình sẽ không thay đổi công thức premix, không thay đổi công thức thức ăn của vật nuôi, và bổ sung với cái dạng tan hoàn toàn như vậy thì trại sẽ rất dễ sử dụng và không gây ra cái hiện tượng là lắng cặn trong đường ống hoặc là tắc núm uống, và trại sẽ không đầu tư thêm bất kỳ cái dụng cụ nào thêm để có thể sử dụng sản phẩm, và mình bổ sung vào đúng cái nguyên nhân, mình bổ sung và điều trị đúng nguyên nhân thì nó sẽ cho tác dụng nhanh và chính xác hơn. Vậy là ông Yan đã kết thúc phần chia sẻ về một số những cái hội chứng, những cái bệnh dinh dưỡng và những cái bệnh dinh dưỡng xảy ra ở trên gia cầm, cũng như là những cái giải pháp, những cái sản phẩm nào mình có thể ứng dụng và sử dụng như thế nào để nó giải quyết được những cái tình trạng đó. Ông Yan xin kết thúc cái phần chia sẻ ở đây ạ. Xin mời anh Công ạ. Chắc là chúng ta vừa mới kết thúc xong bài chia sẻ của chuyên gia, thì sau đây thì chúng tôi xin chuyển qua trả lời các câu hỏi của quý trang trại, quý khách hàng. Thì chắc là nhờ em Dung cũng như là kết nối với chuyên gia để chúng ta có những câu hỏi giải đáp của khách hàng. Okay. So now we turn to the Q&A part, okay? Yep. So the first question we received in here, that's for Vita Fotcan product. Yes, can you hear me? Yeah, I hear you perfect. Okay. Yeah. For Vita Fotcan product, one person they asked about the timing, week timing in a day that we should apply Vita Fotcan for laying chicken in the morning, in the afternoon, or evening.
that case, I would give it to prefer to give it in the evening, because at that day, when the light is out, chicken can use then the phosphorus and the calcium and the other ingredients during the period that they are a little bit resting, so that then they can fill the reserves of the calcium and phosphorus into their bones. So I would prefer that at the end of the day, let's say in the evening. At the end of the day, in the afternoon is okay, right? So, vâng ạ. Thì đầu tiên về câu hỏi đầu tiên mà chúng tôi nhận được đó là với sản phẩm Vita Fotcan thì với người nuôi gà đẻ người nuôi gà đẻ thì có thể sử dụng bổ sung vào trong thời điểm nào trong ngày là tốt nhất. Thì như ông Jan có chia sẻ, đó là cái thời điểm bổ sung Vita Fotcan tốt nhất là vào thời điểm đầu cuối giờ chiều, vì nó là gần nhất. Nó là cái thời điểm gần nhất mà chúng ta có thể bổ sung canxi cho gà, canxi phosphor cho gà, để nó vừa có thể hình thành sử dụng cái canxi đó để đi vào trong hình thành vỏ trứng, và có thể huy động cả cái lượng canxi phosphor để vào trong cái cấu trúc tủy xương xương trắng ấy. Và cái câu hỏi thứ hai đó là Vita Fotcan có pha chung, câu hỏi thứ hai mà chúng tôi nhận được đó là Vita Fotcan có pha chung được với các cái chất bổ trợ khác không? Ví dụ như là vitamin, điện giải, axit hữu cơ. Thì sau đây tôi xin hỏi lại chuyên gia. Mr. Jan, another question. Yes. Another question Yeah. that can Vita Fotcan dilute together with other supplements such as like electrolyte, such as organic acid, vitamin? Yes, absolutely. Will not be a bad interference. The Vita Fotcan can be mixed with vitamins, with electrolytes, organic acids, and proteins. Because Vita Fotcan also contains a lot of, let's say, organic acids to the form of phosphoric acid. So that will be absolutely no problem. Vâng ạ, ông Jan thì vừa mới trả lời câu hỏi này như sau ạ. Tức là trong cái sản phẩm Vita Fotcan ấy ạ, ngoài những cái thành phần khoáng thì họ có bổ sung thêm một cái hàm lượng là axit, một cái dạng axit khác là axit orthophosphoric. Tuy nhiên là cái hàm lượng axit đó nó không quá cao, cho nên là mình vẫn có thể pha chung các cái loại chất bổ trợ khác như là vitamin, như là điện giải, axit hữu cơ vào cùng sản phẩm để bổ sung, và nó sẽ không gây ảnh hưởng đến cái chất lượng của các cái loại chất bổ trợ đó. Một cái câu hỏi nữa mà chúng tôi nhận được đó là về cái cách sử dụng sản phẩm Vita Levo. Khi mà gan mà đã bị tổn thương rồi thì cái quy trình sử dụng Vita Levo là như thế nào? Thì họ muốn chú thì muốn là khuyến cáo kỹ hơn về cái quy trình sử dụng Vita Levo. So for another question related to Vita Levo, that he asked that if the liver already have symptoms about fatty liver, can you explain more detail about duration? How we can use Vita Levo, how many hours per day we will apply Vita Levo, how about the doses, and the day we have to use Vita Levo for chicken if already have symptoms of fatty liver. Well, in case when the chicken has already symptoms, it's advisable to give them at least 2 milliliters per liter drinking water for at least 5 days, and if possible, some hours a day. How many hours? I would prefer 3-4 hours a day. Okay. Ở đây ạ, ông Jan có trả lời rằng là khi mà đã gan mà nó đã có hiện tượng bị gan nhiễm mỡ thì cái liều dùng như đã chia sẻ thì cái liều dùng của nó sẽ phải tăng lên lên 2 ml trên 1 lít nước, và cái thời gian sử dụng là ít nhất trong vòng khoảng 3 đến 5 ngày, và nó sẽ tăng lên tùy vào cái mức độ nặng
của cái hiện tượng là gan nhiễm mỡ, và mình có thể pha nước uống trong vòng ít nhất là 3 đến 4 giờ ạ. Vâng ạ, chúng tôi vừa mới nhận được một câu hỏi nữa liên quan đến cái hội chứng chuồng lồng, liên quan đến cái hội chứng chuồng lồng trên gà đẻ ạ. Thì chú có hỏi rằng là khi mà gà đẻ có dấu hiệu bị liệt do thiếu canxi thì quy trình sử dụng Vitafoscan như thế nào ạ? Sau đây tôi xin hỏi lại chuyên gia. Mr. Jan? Yes. Yes. We have another question. If the chicken have the symptom paralyzed symptom, how we can apply Vitafoscan, like the detail about the doses, detail about the duration, similar with Vita level. The question of Vita level. The best is to give it as long as possible then. Let's say give it for continuously for a few hours at least during some days. But of course it's not a medicine, but it helps of course to relieve the problems caused by the illness. So we will not like suggest exactly at least how many days they have to apply Vitafoscan. Well, I should say so. 1 milliliter per liter drinking water. Yeah. If possible, so, during 4 or 5 days. During 4 or 5 days, and until you see that there is an improvement of the health of the bird. It depends, of course, also about how severe is the situation of the bird at that moment. Ok, chuyên gia có trả lời câu hỏi này như sau ạ. Tức là ngay từ trong cái bài chia sẻ của mình thì ông Jan cũng đã khuyến cáo rằng là cái hiện tượng mà cái hiện tượng mà hội chứng chuồng lồng mà gà bị liệt do thiếu canxi này ạ, thì tốt nhất là chúng ta phải phòng ngay từ trước khi mà gà nó đã có biểu hiện liệt rồi, bởi vì là cái mà gây ra cái triệu chứng liệt như vậy là do thiếu canxi một thời gian dài, và khi mà nó đã có triệu chứng tức là cái xương ấy, cái xương của nó đã bị loãng và cái cấu trúc xương của nó đã bị thay đổi rất là nhiều rồi, cho nên là cái việc mà mình bổ sung sản phẩm vào trong cái thời điểm mà gà nó đã có triệu chứng liệt thì chú sẽ rất là khó nói chính xác là bao nhiêu ngày mình phải bổ sung, bao nhiêu ngày mình phải bổ sung trong bao lâu thì gà nó sẽ bắt đầu có dấu hiệu hồi phục, bởi vì là nó sẽ liên quan đến tùy cái mức độ bệnh của gà nữa. Thì ở đây thì chú ý có khuyến cáo chung rằng là khi mà nó có dấu hiệu liệt như vậy thì mình có thể bổ sung với liều là 1 ml trên 1 lít nước, và mình bổ sung ít nhất vào trong vòng khoảng 3 đến 4 ngày. Và sau khi mà mình bổ sung 3 đến 4 ngày như vậy mình có thể đánh giá trên cái tình hình thực tế, dựa trên cái tình hình thực tế, cái tiến triển của con gà để có thể xác định là mình bổ sung thêm cái tiến trình mình sử dụng sản phẩm như thế nào. Và một câu hỏi nữa chúng tôi vừa mới nhận được đó là về ứng dụng cái sản phẩm, bổ sung cái sản phẩm Vitafoscan này trong giai đoạn hậu bị. Giai đoạn gà hậu bị thì nên bổ sung Vitafoscan vào những tuần nào thì cho hiệu quả tốt nhất ạ? Thì sau đây tôi xin hỏi lại chuyên gia. Yeah, Mr. Jan, we have another question related to Vitafoscan. They ask about for pullet chicken. Which periods in pullet chicken we can apply Vitafoscan to increase to develop the bone development or the structure bone skeleton? Which time in pullet period? So the dosage, I would advise the same 1 milliliter per 1 liter drinking water. I would say perhaps not the first 2 weeks, but between week 3 and week 5, it's advisable, because then the chickens are preparing themselves a little bit to the production stage at 18 weeks then. So I would say between week 3 and week 5, 6, let's say.
How about for the develop of medullary bones? Well, normally they are doing their job, let's say, in storing calcium and demineralizing calcium at the time of production. So let's say about 18-20 weeks, then it starts. But the formation of the bones will be, yes, early, of course. I would say then around week 10, week 15. That's not an exact science, of course, but it depends a little bit also about the circumstances. But I think between week 10 and week 15, then it's most important. Okay. Okay. Vâng ạ, để trả lời về cho câu hỏi của chú là về giai đoạn hậu bị thì mình có thể sử dụng cái sản phẩm VitaFoodCan này trong những tuần tuổi nào là tốt nhất. Thì ở đây thì chuyên gia có khuyến cáo vào 2 giai đoạn. Một là cái giai đoạn mà con gà nó có cái tốc độ phát triển khung xương lớn nhất, thì chú ý có khuyến cáo bổ sung vào trong giai đoạn từ 3 đến 5 tuần tuổi, là nó đã cái tốc độ khung xương, cái tốc độ phát triển về khung xương trong giai đoạn đấy là nó cao nhất, thì mình sẽ bổ sung vào giai đoạn này để hỗ trợ cái phát triển khung xương cho gà. Và tiếp theo đó là một cái giai đoạn mà con gà nó bắt đầu phát triển cái tủy đỏ. Tủy đỏ như đã chia sẻ thì đó là cái nguồn mà lưu trữ canxi ạ. Thì cái giai đoạn mà con gà nó bắt đầu phát triển cái tủy đỏ từ trước cái thời điểm mà nó bắt đầu rơi trứng, từ khoảng từ 10 đến 15 tuần đổ đi, thì mình sẽ bổ sung thêm cái VitaFoodCan này vào trong cái giai đoạn đó để nó hỗ trợ cái quá trình phát triển tủy đỏ ở trên gà. Như vậy là mình trên giai đoạn hậu bị là mình sẽ bổ sung vào trong 2 giai đoạn. Cái giai đoạn đầu tiên là giai đoạn con gà có tốc độ phát triển khung xương lớn nhất, đó là từ lúc 3 đến 5 tuần tuổi. Và thứ hai đó là giai đoạn mà con gà nó bắt đầu phát triển về cái hệ thống tủy đỏ, đó là từ 10 đến 15 tuần tuổi đổ đi. Thì mình sẽ bổ sung vào 2 giai đoạn đấy thì nó sẽ cho cái hiệu quả chuẩn bị cho con gà hậu bị một cách tốt nhất ạ. Và một câu hỏi nữa mà chúng tôi vừa mới nhận được đó là về sản phẩm VitaLevo. Tức là chú có hỏi rằng là sau cái giai đoạn đẻ đỉnh ở trên gà thì sẽ ứng dụng sản phẩm VitaLevo, sử dụng cái sản phẩm VitaLevo này như thế nào thì sẽ cho hiệu quả tốt nhất ạ? Yeah, Mr. Jan, we have another question related to VitaLevo that he asked about after peak production in laying chicken. Pig production, in laying chicken, how they can apply VitaLevo to prevent the fatty liver syndrome. I should say, and that's really not only for commercial reasons, but the longer the better, because it will help the birds then to recover, let's say, to maintain the health status. So the longer the better, let's say for some weeks, if possible. So from 4 or 5 weeks. 4 or 5 weeks, you mean like for 1 month use like continuous day? If possible. Then the effect will be the greatest. Okay. And apply with the doses like 2 minutes per 1 liter. Best is 1 milliliter per liter drinking water. 100 milliliter? No, 1 milliliter on 1 liter drinking water. So 1 to 1. 1 milliliter VitaLevo to 1 liter drinking water. Okay. Ở đây chú ý có khuyến cáo rằng là nếu như mà sau khi mà cái thời điểm đẻ đỉnh là con vật nó có cái xu hướng là bắt đầu tích mỡ, thì tốt nhất là chúng ta nên bổ sung định kỳ hàng ngày. Sau cái thời điểm mà con vật bắt đầu đẻ đỉnh thì chúng ta nên bổ sung định kỳ hàng ngày trong vòng khoảng vài tiếng, 1 ngày, như thế thì nó sẽ cho cái hiệu quả tốt nhất ạ. Vâng ạ, và câu hỏi tiếp theo chúng tôi có nhận được là về sản phẩm tinh dầu Vita Essential Plus. Đó là sản phẩm này thì có 2 cách bổ sung là pha nước uống và phun sương. Thì khi mà bổ sung với cái cách pha nước uống phun sương như vậy thì có cái khuyến cáo đặc biệt nào không? Thì sau đây tôi xin hỏi lại chuyên gia. Yes, Mr. Jan, we have like another question related to Vita Essential Plus. That this product we can apply in 2 ways, via drinking water and via spray, right?
Yes, indeed. So they would like to ask, like, if have any like specific direction to dilute this product in drinking water or spray. That's a very good question, but I think we can say I during the presentation I was emphasizing the importance of making a good emulsion using a special technology and special emulsifiers. Mm-hmm. And I think our product, the Vita Essential Plus, is really good, able to be mixed in cold water. It's not necessary to do it in warm water first, I think, because also warm water may have an influence on the quality of the essential oil. So you can really mix it in, let's say, water, cold water, I mean at ambient temperature. Okay, okay. Về câu hỏi này ạ, thì ông Gian thì cũng có nói ở đây là một câu hỏi rất là hay. Thì như đã chia sẻ ở trong như đã nói trong bài chia sẻ của mình, thì ông cũng đã nói về cái dây chuyền sản xuất của bên Vitafor để sản xuất ra cái sản phẩm tinh dầu này. Họ đã phải sử dụng đến một cái quy trình, đó là cái dây chuyền nhũ hóa, cái công nghệ nhũ hóa này. Và cái công nghệ nhũ hóa bên Vitafor sử dụng nó sẽ giúp cho cái sản phẩm này tan hoàn toàn ở trong nước, và bất kỳ là cái nhiệt độ nước, kể cả nhiệt độ nước lạnh cũng sẽ không ảnh hưởng đến cái khả năng tan của cái sản phẩm này. Chính vì vậy khi mà chúng ta bổ sung Vita Essential Oil, Vita Essential Plus vào trong đường pha nước uống hoặc là trong đường phun sương, thì chúng ta cũng sẽ không phải có những cái biện pháp ví dụ như là pha với nước ấm trước, hay là phải pha với một lượng nhỏ với nước ấm trước. Chúng ta không phải làm như thế, bởi vì là cái khả năng tan của sản phẩm Vita Essential Oil này nó đã rất tốt rồi. Mình có thể bổ sung ở trong nước dùng mà cho gà uống ngay lập tức ạ. Vâng ạ, vậy là chúng ta đã kết thúc phần hỏi và trả lời. Thì xin mời anh Công ạ. Rồi, ok. Hiện tại thì chúng tôi nhận được khá nhiều câu hỏi về trang trại chăn nuôi. Tuy nhiên do thời lượng của buổi livestream ngày hôm nay thì có hạn, cho nên là chúng tôi xin phép được chuyển những câu hỏi này sang cho chuyên gia, và sau đấy thì chuyên gia sẽ trả lời và bằng hình thức inbox cho khách hàng. Sau đây thì xin mời tiến sĩ Bạch Quốc Thắng có đưa lời phát biểu tổng kết buổi hội thảo ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời anh Thắng ạ. Vâng ạ, sau một cái buổi hội thảo ngày hôm nay thì tôi thấy khá nhiều các câu hỏi rất là hay. Điều đó chứng tỏ là các quý đại lý cũng như là quý trang trại rất là quan tâm đến cái hội thảo này. Và hy vọng là trong cái buổi thảo này thì chuyên gia đã truyền tải rất là nhiều các cái kinh nghiệm và cái cách sử dụng sản phẩm, cũng như là những sản phẩm rất là tốt đến quý vị đại biểu. Chúng tôi cũng mong rằng là sau cái buổi thảo ngày hôm nay thì các quý vị đại biểu sẽ có nhiều kinh nghiệm hơn để trong cái việc phòng các cái hội chứng, cũng như là trong việc gia tăng năng suất cho chúng ta, để chúng ta có nhiều cái lợi nhuận hơn. Và một lần nữa xin cảm ơn tất cả các quý đại lý, các quý trang trại đã dành thời gian để cùng lắng nghe cũng như chia sẻ trong cái buổi thảo ngày hôm nay. Và tôi cũng thay mặt công ty cổ phần dược phẩm xanh Việt Nam cảm ơn các chuyên gia của Vitafor đã nhiệt tình chia sẻ cũng như là trả lời các câu giải đáp rất là hay. Và tôi hy vọng rằng trong tương lai chúng ta sẽ có nhiều cái buổi hội thảo như thế này nữa để giúp cho bà con chăn nuôi cũng như là các quý vị sẽ có thêm nhiều kiến thức cũng như là nhiều kinh nghiệm để chúng ta thành công hơn nữa trong chăn nuôi. Một lần nữa chúc sức khỏe và chúc thành công. Xin cảm ơn ạ. Và vâng, xin cảm ơn anh Bạch Quốc Thắng ạ. Xin được cảm ơn các chuyên gia đến từ công ty Vitafor. Xin được cảm ơn phòng marketing, phòng kỹ thuật của công ty cổ phần dược phẩm xanh Việt Nam, và xin được chân thành cảm ơn các quý trang trại, các quý khách hàng đã theo dõi buổi livestream ngày hôm nay. Và xin được kính chào và hẹn gặp lại trong các buổi hội thảo online tiếp theo. Xin chân thành cảm ơn.